chú quê ở đâu ạ? Là Hải Dương. Chú sang đây từ lâu chưa ạ? Sang năm 97. Vâng, vậy là cũng được khá lâu rồi ạ. Trước khi mà chú làm cái công việc ở quán này thì chú làm những cái công việc gì rồi ạ? Nhiều lắm, nhiều bán hàng ở chợ, ở ngoài chợ biên giới. Vâng. Và chủ yếu những cái mặt hàng đấy chú bán như thế nào ạ? Bán quần áo, vải vóc cho Đức, xong ở YouTube, xong rồi chuyển về Giovanni, Vâng. xong rồi quay về Praha, xong rồi quay Remo, bán chợ Á Chè. Vâng, vâng. Để bán cho người áo. Vâng. Trong thời gian đi nó khó khăn thì quay ra đi học nghề làm quán, thì cũng sang Thụy Điển học nghề. Vâng, cái thời gian mà đầu tiên chú sang ấy chú có gặp khó khăn gì nhiều không chú? Nói chung là tất cả mọi cái đều là khó khăn, chứ chả có cái gì là không khó khăn cả. Thì đi hai bàn tay trắng, đi xứ người kiếm cuộc sống thì bằng hai bàn tay trắng thì chả có cái gì là không vất vả cả. Thế là sang đây là cũng nhiều năm rồi đúng không ạ? Thế chú về Việt Nam được mấy lần rồi từ lúc sang đây này? Đến lần đầu tiên là về gần chục năm mới về được. Vâng. Thế là sang đây cái kinh tế nó khó khăn và cái công việc của mình nữa đúng không? Tính cái vấn đề tiền đi về thì thà là cái tiền đấy gửi cho vợ con hoặc cho gia đình nữa, chẳng hạn. Đúng rồi, là cũng 10 năm, 10 năm mới về một lần đấy, lần đầu đấy. Được một năm thì năm sau phát đang mua từ mấy triệu một cái quầy, tự nhiên nó tụt xuống còn có mấy trăm bạc. Vâng. Nhưng mà may là còn bán nhanh bán chóng, đi chuyển lên Giovanni. Vâng. Cũng nhờ anh em ở chợ sinh viên, nhờ anh em ở dưới đấy giúp đỡ. Vâng. Vâng, vậy thì theo cái suy nghĩ của chú thì cái cuộc sống của bên này với cái cuộc sống của bên Việt Nam ấy thì chú cảm thấy ở bên này nó như thế nào so với bên Việt Nam không? Nói chung ở bên này, nói chung là thứ nhất là kiếm tiền, cuộc sống để kiếm tiền, với cả khí hậu thì nó hơn ở Việt Nam mình, nhưng mà nó thực ra mà nói, nếu mà cũng là cái đồng tiền cũng là cái thời gian đấy, người ta đi bước chân đi đánh đổi rất là nhiều. Vâng. Ví dụ như là bố mẹ thì không thể báo hiếu được, cái này lại là ốm đau cái thứ không để ấy được. Kể cả đánh đổi đấy chỉ vì cuộc sống thôi. Thì tương lai đâm là kể cả bây giờ có cái bố mẹ mất rồi thì cũng chả có báo hiếu, chả làm gì. Đấy là cái gọi là mất mát của những người gọi là xa xứ. Xa xứ. Vâng, cháu cảm ơn chú đã cho cháu những cái chia sẻ rất là hay và hữu ích về cuộc sống ở bên này chú nhé. Chúc cho chú có nhiều sức khỏe và kinh doanh tốt hơn nữa sau cái đợt đại dịch này chú nhé. Cháu cảm ơn chú. Vâng. Cho chị hỏi một tí là em quê ở đâu ấy nhỉ? Em quê Hà Nội. Hà Nội hả? Em sang đây lâu chưa? Em cũng sang được hơn chục năm rồi. Thì trước đây thì em làm công việc gì? Hồi đầu tiên thì em cũng làm quán ăn. Thì cuộc sống nó đưa đẩy thì lại đi làm móng này, vẫn logo của công ty đây. Thì dịch bệnh thì lại quay về cái máng lợn đây. Lại đi làm quán ăn đúng không? Công việc thường ngày của em thì nó có ok không? Thì mình lao động phổ thông mà. Thì cứ đi làm thì có tiền, mà không đi làm thì treo mồm thôi. Như ngày xưa ở nhà mẹ thổi cơm cho, ngày đi chơi đấy, xong sướng thì thế. ngày đi làm có 8 tiếng. Thôi thì thế bên này thì em làm bao tiếng? 12 tiếng. Thế bây giờ dịch thì nó có ảnh hưởng gì không? Có chứ, ảnh hưởng rất nhiều. Bây giờ mở mắt ra là tiền. Hàng ngày tiền, chắc thứ tiền. Nếu không đi làm thì chắc là chả có gì mà ăn. Mà về không về được, bây giờ thì có về được đâu. Chị hỏi này, em qua đây em cảm thấy cuộc sống bên này nào? Ôi rồi, đã gọi là cuộc sống tư bản rồi. Gọi là sang để bán thời gian đi làm gì có cuộc sống thanh bình như ngày xưa mình ở Việt Nam đâu. Việt Nam mình nghèo thì nghèo thật tí, nhưng mà nói chung là không phải bon chen nhiều. Kể đến như bố mẹ mình bây giờ thế. Đúng rồi. Thôi thì ăn ít thì có khi là còn không ung thư, ăn nhiều nó ung thư. Thôi thì chấp nhận đi rồi, thì vác một đống nợ thì phải làm thôi. Đấy là vay nợ là để qua bên này đúng không? Đấy. Thế bây giờ chị hỏi là em qua bên đây lâu rồi thì em cảm thấy cuộc sống bên này như nào? Ôi đang mong về Việt Nam lắm này. Đi làm thì
sáng đến tối chả biết mặt trời gì, làm gì biết cốc cà phê sáng, hay làm gì có biết bắt bún sáng. Cái Việt Nam May là mình làm quán ăn thì mình thích ăn thì mình làm thôi, còn thì bình thường ra đi làm công nhân thì có khi một tháng đi ăn bát bún có khi còn phải suy nghĩ để xem có dám ăn không. đấy. Bởi vì là ăn thì mình ăn thì không sao, còn con còn cái con vợ chẳng nhẽ mình ngồi chọn chệ ngồi ăn đi đâu. Nên tôi chỉ hỏi cái là em cũng đã từng sống ở Việt Nam khá lâu rồi, thì em suy nghĩ cái cuộc sống ở Việt Nam với cuộc sống bên này đấy thì nó cũng có nhiều cái khác biệt không? Ví dụ như bên này có như cái suy nghĩ đầu tiên em qua đây không, tức là cái cuộc sống của nó là khá là ok, rồi không có tệ nạn, rồi đất nước phát triển các thứ, theo em suy nghĩ như nào? Ở đâu thì thôi, ở đây thì người ta đất nước tư bản thì cũng tệ nạn theo kiểu tư bản. Nhưng mà cuộc sống ở Việt Nam mình vẫn cảm thấy là cho dù mình cả đời mình chả đi ra khỏi thôn, khỏi xã hay là khỏi phường khỏi gì, nhưng mà nó vẫn không cảm thấy thiếu thốn. Bên này khi đi lung tung ấy, nhưng mà cuối cùng thì lúc nào cũng thiếu thốn tình cảm, lúc nào ở nhà nó cũng vui. Chứ thật chứ mình mà được lựa chọn lại chắc mình sẽ ở nhà chứ mình không đi Tây làm cái gì cả. Đấy. Nhưng mà thôi, cuộc sống mà. Thế giờ ai cũng ở nhà thì ai đi. Bây giờ thì có nhiều các cái người, các bạn trẻ nhất, các bạn trẻ có suy nghĩ là muốn đi qua xuất khẩu lao động hoặc là muốn qua đây để sinh sống ấy, qua cái phương trời Tây để cho cảm thấy là cái cuộc sống nó ok hơn, đầy đủ hơn Việt Nam. Thì theo em thì suy nghĩ như nào? Em có cái lời khuyên gì cho các bạn không? Thôi cái câu chuyện đấy thì nó cũng là rất là nan giải, bởi vì là trong trán ngoài thèm. Thực sự ra thì em ở bên này hay là những người bên này thì đang mong muốn về Việt Nam. Nhưng mỗi người Việt Nam có khi đang bế tắc này, cần muốn đi tìm đến một cái phương hướng để kiếm sống. Cuộc sống ấy thì mình đang phát triển ở đâu thì lên phát triển theo cái xu hướng thế, chứ đừng người nọ trong người kia mà cuối cùng thì tất cả đều là sai lầm. Đấy. Thế thì những bên này thì người ta làm ăn, người ta thua lỗ thì mất nhà mất cửa là chuyện bình thường. Đấy. Nhưng mà khổ cái mất nhà mất cửa vô gia cư ở bên này thì là các bạn thấy đấy, cái mùa đông nó bút giá ở châu Âu thì các bạn cũng xem trên TV nhiều, các bạn biết rồi đó. Những người không nhà không cửa thì nói bảo sống qua mùa đông thì người ta cực kỳ là khó khăn. Cảm ơn những chia sẻ của em về cái công việc cuộc sống ở bên này nhé. Chúc em nhiều sức khỏe và công việc thuận lợi phát triển hơn nữa nhé. Chào em nhé. Ok, bye bye.